Đây là cây mãng cầu Do Thái của Út nè. Bây giờ nó đang nuôi khá là nhiều trái. Ngày hôm nay Út nhỏ phải đi tỉa bớt. Út nhỏ sẽ dẫn cả nhà đi tỉa trái cùng với Út. Chứ nhiều trái quá nó nuôi không có nổi, thì cái trái của nó sẽ không có được to lắm. Trồng mãng cầu cái khó khăn nhất là cái giai đoạn này là mình không có nỡ bỏ trái nào hết. Nhưng mà giữ hết thì không có được. Hi, mến chào cô chú anh chị và các bạn. Cảm ơn cả nhà mình đã đến với video của Út nhỏ Cali. Hôm nay Út nhỏ xin mời cả nhà trở lại thăm vườn mãng cầu cùng với Út nha. Đây là cây mãng cầu Lisa này cả nhà. Út nhỏ mới ghép giống chắc cũng được 1 năm rồi, cho nên năm nay Út cũng không có dám để trái nhiều đâu, để cho nó nuôi cây á. Cái này là mình ghép giống ở ngay đây nè, cho nên mấy cái trái này chút nữa mình phải cắt bớt hết, chỉ để có 2-3 trái thôi. Đi mua mãng cầu cả nhà thì Út nhỏ khuyên là nếu mà được thì mình nên đi mua vào cái mùa mà nó đang có trái á, để mà mình có thể nhìn rõ ràng cái trái của nó. Út nhỏ đi mua cái cây này á, Út nhỏ kêu cô chủ vườn: cô ơi, cho em một cái cây Lisa, mà bà đưa lộn cái cây hình như cây Do Thái hay cây gì á, Út cũng không biết nữa, nhưng mà cái trái của nó ăn dở ơi là dở luôn cả nhà. Mua về mà mình đâu có biết liền đâu cả nhà. Mình mua cây nhỏ đó, cho nên mình trồng cả 1 năm rưỡi sau á thì nó có trái, mình mới biết cây đó không phải là cây Lisa. Thì lúc đó đó Út nhỏ ghép cái giống Lisa vô, cho nên năm này á là năm đầu tiên nó cho trái mà là trái Lisa, chứ còn cây của nó là đã 2 tuổi rồi. Năm thứ nhất là nó cho cái cây trái mãng cầu Do Thái hay mãng cầu Út gì á, Út cũng không biết nữa, nhưng mà ăn dở quá thì phải ghép cái nhánh này vô nè. Nhánh này thì năm đầu tiên nó cho trái. Đây là mãng cầu Lisa nè cả nhà. Thì năm nay là năm đầu tiên nó cho trái thôi, Út sẽ không có để nhiều, để 2-3 trái cho có như vậy thôi, để cho nó nuôi cái vết thương của nó. Chứ mà mình ghép mà mình ham để trái nhiều là cái cây nó khó lành vết thương lắm. Đẹp ghê chưa, đã chưa? Mấy cái trái này nè, cái này nhìn cưng ghê chưa, cái này nhìn nó rất là đẹp. Mãng cầu Lisa đó là nó rất là khó chịu nha cả nhà. Trái của nó đa số là bị móp méo không à. Nhưng mà Út thụ phấn Út cũng hơi cẩn thận thì mấy cái trái này nó nhìn nó không có tệ lắm cả nhà. Chứ đa số là Út thấy nó méo méo không à. Ngày hôm nay Út sẽ tỉa bớt. Đây là cái trái mà Út sẽ giữ nè cả nhà. Tại nó là Út thấy là trong mấy trái này là trái này nó đẹp nhất nè, mà nó bự nữa, mình sẽ giữ nó lại. Cách tỉa là do mỗi người nha cả nhà. Mình thấy cái cây của mình nó giống như là nó có thể nuôi trái bao nhiêu thì mình giữ thôi, chứ không có ai tỉa giống nhau đâu. Út thì tại vì đây là cái năm đầu tiên nó cho trái, cho nên mình sẽ giống như không có giữ trái nhiều, chứ còn không thì Út cũng không có cắt nó nhiều như vậy đâu. Thì bây giờ mình tỉa bớt cho nó gọn, để mà cho cái trái nó có chỗ mà nó giống như là nó phát triển. Trái này nó không có đẹp lắm, chắc là ong rồi nó thụ phấn cho cây cho nên Út sẽ cắt bớt. Mỗi nhánh chắc mình để 1 trái thôi. Ở dưới đây nữa nè nha. Cái cây này Út thấy đặc biệt là nó cái giống Lisa Pride nó ra bông rất là nhiều, mà hình như nó thơm hay sao, có nhiều con ong đồ tới chắc cũng giúp thụ phấn đó cả nhà. Cho nên mình chỉ có thụ phấn có 1-2 lần thôi, tại năm nay mình cũng bận mình không có thụ phấn nhiều, nhưng mà thấy nó dường như nó đậu cũng hơi khá nhiều mình thụ phấn có mấy cái nhưng mà hình như con ong nó giúp mình thụ phấn thêm hay sao cho nên bây giờ mình phải cắt bớt. Thì cái trái này thì nó cũng hơi méo mó, nhưng mà Út nhỏ sẽ giữ nó lại, tại vì nó nằm ở một cái cành riêng Còn mấy cái trái này nè, cái này tuy là nó cũng nhìn không có tệ, nhưng mà mình không thích thì mình bỏ nó luôn.
Mỗi nhánh út chỉ để một trái thôi, bỏ luôn. Ở trên đây nữa nè, cả nhà thấy không, cái nhánh này nó có 3 trái lần. Mình không có nghĩ nó nuôi được hết đâu, cho nên mình cũng cắt bớt luôn nha cả nhà. Trái năm nay cái cây này thật ra nó cho trái cũng hơi nhiều, nhưng mà mình phải bỏ bớt, tại mình không có ý định nuôi trái đó cả nhà. Ở đây có 2 trái, út nhỏ cắt luôn trái này nha cả nhà. Tuy là nó bự nhưng mà trái của nó nhìn út cảm thấy nó không có đẹp lắm, cho nên út bỏ luôn. Tại mỗi nhánh á, cây này nó còn nhỏ quá, út chỉ muốn mỗi nhánh mỗi trái thôi cả nhà. Cái này là mình cũng tham á, chứ thật ra để 2 trái là đủ rồi, nhưng mà mình để 4 trái, mình để 4-5 trái để giống như mình trừ hao á. Vài bữa nó có rụng hay là nó gió nó thổi gãy hay là cái gì chuyện gì mình không biết á, thì cái này mình trừ hao thôi. Nhưng mà chắc giờ cuối út cũng chỉ để 2 trái hoặc 3 trái thôi. Để cả nhà thấy không, cái vết thương của nó nè, chưa có được lành lắm đâu. Cái này là ghép cũng được 1 năm rồi á, cho nên mình chủ yếu là mình muốn nuôi cây. Mình chỉ có để giống như là để mình ăn cái giống của nó, coi thử nó có chuẩn giống không thôi cả nhà. Cây này á là năm nay nó cũng phát tướng rất là nhiều á, chứ năm ngoái nó nhỏ xíu à cả nhà. Giờ là nó mát hơn rồi nè cả nhà. Giờ thật ra bây giờ cũng còn 5 trái. Ở đây nữa nè, cái này cũng phải bỏ luôn, cái trái này út cũng phải bỏ luôn cả nhà. Đó. Để mỗi nhánh chỉ để 1 trái thôi, út chỉ giữ những cái trái đẹp với lại những cái trái mà giống như nó nằm ở cái cành chính đó cả nhà, thì nó sẽ mạnh hơn. Bây giờ mình tạm giữ 5 trái nha, vài bữa mình cắt bớt. Mình cũng có tới cái vườn đó, mình nói với người ta là người ta bán lộn cho mình á, thì cái cô chủ vườn đó cổ cũng rất là tốt, cổ giống như cổ xin lỗi á, xong rồi cái cổ đền lại cho út một cây Lisa khác nè cả nhà. Thật ra là mình chỉ nói vậy thôi chứ mình cũng không có bắt đền người ta, nhưng mà cổ kêu thôi đem một cây Lisa về trồng cho vui thôi, chứ nhà mình cũng trồng 2-3 cây rồi. Sẵn cổ đưa út nhỏ về, út nhỏ trồng ở đây nè. Hôm bữa giờ bỏ bụi nó luôn á. Cây này là cũng mới bỏ xuống cũng 7-8 tháng gì đó, cho nên năm nay không có để trái. Còn bên đây nè cả nhà, đây là cây mãng cầu Do Thái của út nè. Từ cái lúc mà út bỏ phân tới giờ là út không có quay lại cho cả nhà coi. Bây giờ nó đang nuôi khá là nhiều trái. Ngày hôm nay út nhỏ phải đi tỉa bớt. Út nhỏ sẽ dẫn cả nhà đi tỉa trái cùng với út, chứ nhiều trái quá nó nuôi không có nổi cả nhà, thì cái trái của nó sẽ không có được to lắm. Đã ghê chưa, nhìn nó rất là khỏe. Mấy bữa nay á, tại vì ở nhà của út cũng đang sửa nhà cả nhà, cho nên út nhỏ không có chăm sóc cho nó nhiều được như năm ngoái. Cái lúc mà thụ phấn hoa cũng vậy, út nhỏ không có thường xuyên đi thụ phấn cho nó. Cái số lượng trái thì út cũng phải cắt bớt, tại vì mình không có dự định là cho nó nuôi trái nhiều á cả nhà. Năm ngoái thật ra là út hơi tham, út để cầu cả 100 trái vậy đó, nhưng mà nó cũng nuôi khỏe lắm và trái cũng rất là bự. Nhưng mà năm nay mình chủ yếu là phải cho nó dưỡng cây với lại cho nó nuôi ít trái lại thôi cả nhà, đủ trái ăn thôi. Nhà út thì trồng rất là nhiều mãng cầu rồi, cho nên mình cũng không có ham là phải cho nó nuôi quá là chừng nhiều trái. Mấy trái này nè, cưng ghê chưa. Trái mãng cầu của út năm nay nó cũng ra sớm, ra bông sớm á cả nhà, cho nên trái của nó cũng bự rồi. Thật ra là út đi tỉa trái bây giờ là tỉa hơi trễ đó, chứ mình tỉa là lúc nó còn nhỏ nhỏ như vậy nè cả nhà, chứ nó bự như vậy là nó đã hút rất là nhiều dinh dưỡng rồi. Trời ơi, dưới đây nhiều lắm nè. Quá chừng là trái cả nhà. Mấy trái này là mình phải xử hết á, mình bỏ bớt lại. Trồng mãng cầu cái khó khăn nhất là cái giai đoạn này nè cả nhà, mình không có nỡ bỏ trái nào hết. Nhưng mà giữ hết thì không có được, bắt buộc là mình phải cắt, chứ còn không là nó cũng rụng cả nhà, tại cái cây đó, nó nuôi không có nổi.
Bây giờ mình chọn những cái trái mà xấu á, mình cắt trước. Rồi mình chỉ có ưu tiên cho những cái trái mà nó nằm ở cái nhánh chính. Thì Út để ý là cái trái nào mà nó mọc ra ở ngay chỗ cái nhánh chính đó cả nhà là nó sẽ bự. Ở đây mình có hai trái nó dính chung nè cả nhà, mình phải bỏ đi một trái thì nó mới đủ dinh dưỡng nuôi cái trái kia được. Thì bây giờ Út nhỏ sẽ giữ lại cái trái đẹp nha. Hôm nay cái sự can đảm của Út chỉ có tới đây thôi. Cái gì để dành ngày mai mình ra mình cắt tiếp. Ở bên đây nè cả nhà. Cây này là cây mãng cầu hot tail của Út. Cây này là Út ghép giống á cả nhà. Út gọi nó là hot tail tại vì mình ghép cũng khá là nhiều giống ở đây. Ở đây cái nhánh này là Út mới ghép năm nay nè cả nhà. Cái nhánh này cũng Lisa nè. Rồi ở bên đây là do Thái trái to kilo nè. Cái này là do tự tay của Út ghép. Ở bên hông đây là cái nhánh này là Út mới ghép chắc cũng được mấy tháng về trước nè. Bây giờ nó cũng đang ra bông nữa nè. Cái này cũng ghép được chắc cũng từ tháng 5 tới giờ đó, ghép chơi thôi nhưng mà cũng đậu. Đa số mà mình ghép cả nhà là mình phải ghép ở đầu mùa xuân nha cả nhà. Ở giữa mùa xuân á thì cái xác suất đậu nó sẽ cao hơn. Còn tự nhiên Út hứng lên á, Út đợi tới tháng 5, cuối tháng 5 luôn á, Út ghép đại cái nhánh này. Cây mãng cầu Út thấy nó rất là dễ đậu, chỉ cần mình biết cái kỹ thuật á, cái mình ghép là nó đậu. Để Út mở ra cho cả nhà coi nha. Thì nó cũng đã mạnh rồi. Còn cái nhánh ở đằng sau cái nhánh ở đằng sau á là Út mới ghép từ tháng 5 á. Mình thì không có phải là chuyên nghiệp nhưng mà tại đối với cây mãng cầu á cả nhà, nó quá dễ ghép luôn cho nên cắm đâu là nó đậu đó. Út lấy cái dây electrical tape á, Út thép đã chưa đó. Mới có mấy tháng thôi mà giống như là nó khi mà nó đã giống như là nó đã thành công á là mình nhìn mình biết liền cái phát triển của nó là cả nhà. Nó bên đây nè, nó đâm mấy cái tược ra nữa nè. Rồi bên đây nữa nè, để Út gỡ luôn cái này. Mình gỡ cái này mình khoe luôn nha cả nhà. Cái này là phải nói là mình khoe. Cái nhánh này Út ghép ở cũng tháng 3, lúc tháng 3 hay tháng 4 gì không có nhớ rõ lắm. Mình gỡ nó ra cho cả nhà coi. Mấy này là ghép cho vui thôi cả nhà. Chứ cái cây mãng cầu này, cây mãng cầu Do Thái nhà Út trồng nhiều Do Thái quá rồi. Cho nên Út lấy cái cây này. Mình lấy cái cây này mình làm cây cocktail cho vui cả nhà. Đó, nhà coi nó nè. Nó lành nè. Mình không có chuyên nghiệp. Mình ghép chơi cho vui thôi. Đó. Thì thấy nó thành công rồi đó. Cho nên nó ra láo non quá chừng rồi cả nhà. Đã ha. Được nhánh này là Lisa Pride á cả nhà. Còn cái nhánh này ở sau nè, mấy cả nhà thấy không, nhánh này là cây Do Thái đỏ. Do Thái đỏ rất là đẹp, để nó có trái đi. Út nhỏ quay cho cả nhà coi. Còn cái nhánh đằng trước là cái giống Do Thái trái to kilo ở bên nhà ba má Út á. Đó, hiện tại là mình có 3 giống. Còn ở dưới đây là mình để dành khi mà nó bự một chút đi. Rồi Út sẽ ghép một cái giống vô. Là mình sẽ được 4 giống. Đây là cái mãng cầu Lisa này cả nhà. Hôm bữa lúc mà cắt tỉa nó nhỏ xíu rồi, còn bây giờ nè nó bự ghê chưa.
Năm vừa rồi á, nó cho mình rất là nhiều trái, cho nên năm nay á, là Út nhỏ định không có để nhiều trái cho nó, để cho nó dưỡng á cả nhà. Đẹp không? Đây là cây táo tàu GA866 của Út nè. Năm nay là năm đầu tiên của nó cho mình được có mấy trái à cả nhà. Trái của nó đẹp ghê chưa? Tuy là ít trái nhưng mà mình có thể ăn thử được. Bữa đậu bông cũng nhiều nhưng mà chắc nó còn yếu á. Mình mới trồng nó xuống đất khoảng được 5-6 tháng à. Cho nên nó vẫn còn rất là yếu. Nó cho mình được 3-4 trái à. Trái của nó đã không cả nhà? Trái bự ghê chưa? Cái này chắc cũng gần ăn được rồi. Cây mận của Út nè cả nhà. Bây giờ nó cũng đang ra lá non nè. Năm nay là coi như đặc biệt là Út không có để trái gì cho nó hết. Cái này là mình trồng xuống cũng khoảng 1 năm thôi à. Bây giờ là mình đang chủ yếu là dưỡng cho nó mau lớn một tí xíu cho nó khỏe lại. Chứ không có ham trái gì hết. Coi như là năm nay là không có trái, không có để bông, không có để trái gì cho nó hết á. Táo tàu Sugarcane, cây này Út trồng cũng khá là lâu rồi. Cảm ơn cả nhà đã coi video ủng hộ Út. Hẹn mọi người video tiếp theo. Xin cho mình một like và bấm subscribe đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Chào tạm biệt cả nhà.